Trời ơi, bão cấp 12 hay gì mà bà bắt tôi chải tới chải lui vậy? Vừa chải xong bước ra cửa gió nó tát một phát, cái đầu y chang cái chổi chà. Có chải 100 lần cũng vậy thôi. Đầu hàng thiên nhiên giùm tôi cái. Tôi là cái lược, tôi không phải thần chắn gió đâu. Tha cho tôi đi.